Thu Thạch xin kính chào quý vị. Quý vị ơi, quý vị thấy anh đầu bếp Thanh Tùng tới chưa? Khi nào quý vị thấy anh Thanh Tùng tới, quý vị đá nheo cho Hữu Thạch nha. Hôm nay Hữu Thạch được ban tổ chức mời làm một người phụ bếp. Và kính thưa quý vị, hôm nay Hữu Thạch sẽ đến sớm hơn Thanh Tùng là bởi vì chi? Để mình kiểm tra coi thức ăn có được rõ nguồn gốc hay không. Tại vì thời buổi này hay có bị ngộ độc thực phẩm lắm, nên là chịu khó đi đến sớm để coi. Hồi hôm qua nha, Thanh Tùng nói rằng là bên nay là một món gà lăn bột chiên. Gà, có một miếng gà, trứng, có trứng, bột, có bột. Như vậy chắc chắn là sẽ là món gà lăn bột chiên nước mắm rồi. Nhưng kính thưa quý vị, có một câu họ nói mà Hữu Thạch rất thích, đó là chắc chắn nhất là không có gì chắc chắn. Vì thế cho nên chưa chắc rằng anh Thanh Tùng sẽ làm cái món gà lăn bột chiên, mà có thể là gà anh có xả riêng, trứng anh luộc riêng, hoặc giả là trứng anh đánh lên trộn với hành chiên riêng. Đó, thấy chưa? Mới phát hiện là biết cái câu đó hay cỡ nào rồi. Ủa vậy cái món tôm này là chi ta? Anh nói là món gà chiên nước mắm, món gà lăn bột chiên nước mắm, về tôm này dư rồi. Dư như vậy là mình cất đi, để trưa nay đói cái mình dò duyên lại mình nấu mì gói ăn. Biến chiếu không được, phụ bếp chứ đâu phải đầu bếp đâu, biết vậy bể dễ sao? Cất liền. Thôi, trời ơi. Dạ. Em xin Ủa Thạch đó hả? Kính chào Thanh Tùng. Dạ. Trời ơi, bữa anh nghe nói rồi. Đó là hôm nay là có một phụ bếp rất là tài hoa và rất là duyên dáng. Mà hôm nay là anh thấy em làm như cái gì mà nó có vẻ gì hơi gian vậy? Hôm nay em nhiệt tình, tại vì một người phụ bếp thì luôn luôn phải tôn trọng một người trưởng bếp. Em Út phải đến sớm để có gì anh sai biểu hay là gì đó em đến kiểm tra. Hôm qua anh nói với em là món gà lăn bột chiên nước mắm đúng không? Có đủ rồi. Đây, trứng đập rồi vô phải không anh? Rồi cái mình trộn với bột phải không anh? Cái mình lăn gà mình chiên xong phiên ha anh. Hôm qua anh đâu có nói em là mà gà mà cúng bột chiên nước mắm gì đâu em. Chứ bữa nay anh làm món gì? Hôm nay anh Tùng sẽ giới thiệu với Hữu Thạch cũng như quý khán giả của Sổ Tay Nội Trợ một món ăn có tên là tôm gót với ức gà chiên giòn. Nó vừa có tôm, nó vừa có ức gà. Mà ở đây nguyên liệu quý vị khán giả thấy nãy giờ Hữu Thạch có giới thiệu quý vị chưa? Anh Thanh Tùng, anh đọc lại những món anh cần sáng nay. Anh cần có một cái ức gà tươi nè, có rồi. Anh cần có 3 cái quả trứng gà, cũng có rồi. Bột chiên xù anh cũng có rồi. Chỉ có một cái quan trọng mà anh nãy giờ anh kiếm hoài không thấy. Là cái gì vậy anh? Tôm em. Mình chế được không anh? Chế là sao? Hôm nay là món em có biết là gì? Tôm anh quết tẩm vào con gà này, bó bọc nó lại nè, rồi mới lăn qua chiên nè. Nhưng mà nếu không có tôm mình làm món này cũng ngon phải không anh? Rồi anh hỏi thiệt em, nãy giờ em con tôm của anh để đâu? Em thú thiệt với anh là nãy giờ em có thấy tôm. Có không? Em tưởng nó dư. Em tính qua tính lại thấy nó dư, cái em nấu mì ăn rồi. Thôi vậy hôm nay là anh với em thôi, em vậy làm này luôn, em ăn trưa luôn đi. Chứ khỏi chuyện qua. Khỏi, tại vì có món đó là món chính của anh mà. Rồi vậy là em có lỗi với quý vị phải không? Đúng rồi. Vậy nó chuộc lỗi liền. Có không? Còn đây nè, đây anh Tùng biết không, bụng dạ em cũng đính ăn, nhưng mà em sợ ra đường ta nói diễn viên ăn đào cụ. Cho đào bậy ha. Hết sức đây. Rồi anh cũng hết sức là mừng vì hôm nay anh thấy có nó là anh mừng rồi. Thì để không mất thời gian của quý khán giả của Sổ Tay Nội Trợ đang xem chương trình của hai anh em mình, bây giờ em đã chuẩn bị hết rồi, giờ anh Tùng chỉ còn có cách là chế biến thôi ha. Việc đầu tiên anh sẽ ướp cái tôm nõn này bây giờ ha. Em quết đây, anh để đây, anh chỉ có ướp gia vị rồi em quết cho thấm gia vị thôi ha. Chúng ta có một chút xíu bột ngọt cỡ khoảng chừng 2 gram thôi, vì tôm mình rất là tươi rồi. Một ít tiêu sọ xay cỡ khoảng 2 gram. Em thích ăn cay không? Dạ anh thích ăn cay. Rồi vậy là đủ rồi ha. Và bột nêm mình cũng có 2 gram đó thôi. Hành, băm nhuyễn em có cỡ khoảng chừng 1 muỗng cà phê. Rồi em quết giùm anh Tùng đi để anh làm cái ức gà. Đó em phải quết dẻo cho nó thấm gia vị giùm anh. Hôm nay là anh Tùng sẽ lạng phi lê cái ức này ra, cắt ra thành những cái que giống như cái ngón tay của mình vậy đó. Đó, để tí nữa mình mới bọc cái này vô. Đó, em hiểu chưa? Anh Tùng diễn tả em có hình dung giống như là một khoai tây chiên vậy phải không? Đúng rồi. Công nhận em sáng ý ghê luôn đó. Xong chưa? Dạ xong anh. Tôm em nãy giờ em nhào nặn nó cũng rất là dẻo rồi. Cái này anh cần có độ dẻo. Rồi anh ướp ở đây một chút xíu cái gia vị vô đây. Đây em đưa đây nè, khán giả dễ coi. Đó, chồng nhận phụ bếp nó giỏi ghê rồi quý vị khán giả. Đó, một tí bột ngọt thôi, để cho cái gà mình nó thấm gia vị rồi. Đó. Rồi, đảo nữa không anh? Đảo, nhưng mà lúc này anh nói nghe nè, đối với những cái thực phẩm mà mình đang sơ chế thì trước tiên đó mình phải nên rửa tay với thuốc khử trùng để thật sạch, vì người đầu bếp anh đã rửa rồi. Em khỏi lo ha. Thành ra là em cũng khỏi cầm đũa.
Anh rửa rồi, thành ra bây giờ anh nói như vậy để chi? Để anh nói rằng nhiều lúc cân bao tay là khi ra thành phẩm món ăn, món ăn chính rồi. Còn bây giờ này mình đeo bao tay mình sẽ không cảm nhận được cái gia vị nó tan. Đó là anh đã rửa tay rất là sạch sẽ ha. Vì người đầu bếp là luôn tâm niệm rằng phải vô cùng sạch sẽ. Thôi bây giờ đã ướp thấm rồi. Em cái này nhiệm vụ này của anh, còn em thì mở giùm anh cái bếp lò. Rồi bây giờ anh làm, em canh lửa nhỏ nhỏ giùm anh ha. Em cho qua đây một chút xíu bột áo vô đây, sau đó lấy nhân bột vô đây, gò lại, cho chút nước vào tay cho nó không có dính và nó láng ra cái nhân của mình. Thấy không? Anh làm cái này em chiên từng cái thì nó sẽ không ngon, mà nãy giờ em mở lửa cũng lớn rồi, thôi giờ em tắt giùm anh chút xíu được không? Để cho rồi đó, vậy nó trời ngoan ghê luôn. Đúng gì có nhưng thôi nữa tắt lửa. Rồi cái này thì nó hơi cực chút xíu nhưng mà nó đem đến cho em cũng như quý vị khán giả của Show Tay Nội Trợ một món ăn hấp dẫn. Thật ra là chịu khó một chút xíu. Đúng rồi, mình chỉ làm một cái phần ăn cho nó tương đối hoành tráng, cả khoảng chừng 6-7 cuốn thôi, còn chút nữa anh em mình vô trong hậu kỳ là anh em mình lại cứ làm riêng đúng không? Đó là đây những cái đẹp thì thôi để anh cho lại cho nó đẹp đúng không? Bây giờ anh đã cuốn xong rồi, bóng rồi, đẹp rồi đúng không em? Bây giờ anh bỏ ra đây và trước tiên muốn làm cái này được thì phải có trứng lòng đỏ. Em chỉ lấy lòng đỏ trứng thôi, bỏ cái lòng trắng giùm anh. Đó, vậy là nhanh nhất. Khéo ha, lật qua lật lại lắc cái tròng trắng bên trong đó không bên. Vậy đó. Đem này qua bên cái bồn bên đó đó, dọn anh cho nó gọn ha. Lâu lâu mình có dịp để mà sai cái đầu diễn viên chứ còn thường ngoài đời làm gì có cái cảnh đó. Nó lén phải không? Nó sai chút xíu là nó lén liền thấy không? Chứ ngoài làm sao anh có thể dám kêu Ủa Thạch ơi giúp anh này không? Đâu dám đâu. Hôm nay vui thành ra anh có là nói vậy có buồn không? Dạ không. Tưởng buồn thôi nghỉ đi, anh ăn mình. Vậy ai ngu vậy buồn? Buồn đúng không? Rồi một cái nữa nè, sai nữa nè. Đứng bên đó nó hơi bị bất tiện đúng không? Ở đây để đây nè. Bếp này. Hai anh em mình đúng rồi. Chia sẻ với nhau. Đó, em mở lửa rồi được không? Rồi. Công nhận. Vậy là anh biết ở nhà lâu lâu em cũng có thể là nấu cho gia đình ăn đúng không? Anh thêm dầu vô. Vì cái món này chiên mình phải chiên ngập dầu tí thì nó không bị cháy. Và nhiệt độ ở đây em chiên cho cái này nó ngon mà nó giòn á thì ở nhiệt độ là khoảng 45 độ C thôi để cho nó vừa nóng lên là mình chiên. Đây, tới cái thời khắc quan trọng nữa ở đây. Anh những cái món này là nó vậy đó. Anh sắp xếp cho anh thấy. Thấy không? Bây giờ mà bà đến đây là anh sử dụng hết đúng không? Đó, bởi anh sử dụng hết. Bây giờ trước tiên là anh em mình đợi cho nó hơi nóng dầu. Nhưng mà giờ mình coi để biết làm sao mà nóng dầu. Mình dùng với chiếc đũa mình nhúng vào đây. Nếu mình thấy ở đây có những cái bọt khí lăn tăn nó nổi lên là dầu vừa đủ nóng để mình chiên. Rồi, trong quá trình đợi dầu nóng mình sẽ qua với cái lòng đỏ trứng gà đã đánh tan như thế này. Sau đó cho qua bột chiên xù. Bọc kín nó lại. Nhiệm vụ của anh là tay ướt, anh sẽ làm ở bên cái tư thế này. Còn nhiệm vụ của em khi anh cho qua đây em dùng tay khô bóp nó lại nắng cho nó đều. Em chiên thành ra là đó là cái quan trọng. Đó có lăn tăn chưa? Chứ ở nhà thì thường vậy nè, cái em phải cắt tỏi vô kìa nó lăn này kìa. Rồi em thấy không? Thấy thương ha. Thấy thương không? Rồi anh đã chuẩn bị sẵn khi mà nó đạt được cái độ vàng giòn thì mình gấp ra đây. Đó, em để cái phần thô là phần của em để đúng rồi, đó em để đi, đó lót này cho nó hút dầu. Rồi em muốn gấp bằng đũa cũng được, không thì anh cũng Tùng đã chuẩn bị luôn cả cái kẹp gấp bằng inox luôn. Đối với cái gấp inox này nó lạnh mà khi em nhúng vô dầu em không có để cho nó cùng một cái nhiệt độ thì nó sẽ nổ dầu. Nó sẽ gây cho nguy hiểm cho mình. Vậy trước khi mình làm, một mình lau khô, hai là mình để gần ở đây. Để gần cho nó nóng. Nó ấm thì khi em cho vô đó thì nó cùng nhiệt, nó không có bị nổ. Vì inox là lạnh. Rồi bây giờ anh em mình tiếp tục làm. Đây. Đúng qua lòng đỏ trứng. Đó. Để ráo, cho nó nghỉ ráo đi. Tại vì qua đây là nó vừa đủ thấm. Anh sẽ làm, đúng rồi, anh sẽ làm trước một cái cho em coi vì tay này là ở nhà nếu một mình làm thì sao? Bớt lửa cho nhỏ nhỏ thôi. Rồi, anh thả vô đây trước cái cho em coi. Đó, bớt lửa nó đi. Rồi, từ từ cho nó chín. Rồi giờ tới cái này, em làm xong cái nào thì em cứ thả vô, trước khi thì em đảo cái đó một nhẹ. Đó. Thấy không? Rồi, em cứ việc lo đó ha. Nhưng mà nó chín tới được cho anh. Chín gà, ức gà nhanh chín lắm em. Đó, thấy chưa? Bớt lửa tí xíu cho anh đi, cho nó nhỏ nhỏ lửa cho nó. Đó.
như vậy là gà tới trong luôn á. Ồ, vàng thấy hay quá. Đó thấy không, vàng đẹp Nhưng không? mà trong lúc anh làm anh có đếm mấy cái không vậy? Anh làm thì anh cũng có đếm rồi, nhưng mà em hỏi câu này ý làm sao? Đếm chi lát lại nó bắn cục Yên tâm ha, cái nghề của anh rồi, anh làm bao nhiêu là anh định lượng đó. Thì em hỏi trước là đỡ vết lòng mà. Để có nghĩa là bốc lụm đúng không? Ra đây là không rồi á. Đẹp ghê không? Đó, công nhận hôm nay sao anh thấy là làm việc với em anh thấy không có mệt mỏi mà thấy nó nó hứng chí quá. Rồi chừng cái kia kìa, cái kia kìa hả? khen quá hồi là nức nở á. Đẹp quá ha. Vừa. Công nhận em, công nhận khéo thiệt á. Tại vì để mà canh được cái màu vàng thích hợp không phải đơn giản đâu nha. Mà đều nhau nữa. Đúng, nên bởi vậy cái đó là anh khen thiệt lòng á. Dạ. Rồi xong rồi tắt lò, phải không? Dạ. Rồi bây giờ cái mà trang trí nữa nó mới là thực sự bắt mắt. Tức là không phải dọn lên ăn ào là con đâu ha. Ào ào là anh em mình Dạ. ở nhà nè, thấy không? Anh tới nhà em có nhiêu đem lên ào ào. Còn ở đây mình làm để cho quý vị khán giả của Sổ Tay Nội Trợ như thấy biết thế nào là trang trí cho món ăn thật sự nó đẹp mắt, hấp dẫn. Đây, anh nói thật chứ anh cũng đã chuẩn bị cho em cũng khá nhiều chứ đâu phải là ít đâu. Để đây, ngay giữa một cọng hành đơn giản không tốn kém bao nhiêu hết, nhưng mà em ngó thấy cái nét nó quê không? Đẹp không? Cái hồn như cái kiểu dưới miền Tây mình, cộng như là cộng mía cũng được, em hình dung cộng lúa cũng được đúng không? Nhiều cái kiểu để hình dung lắm. Mà con lúa có bông đỏ đấy em. Đó, bởi vậy đó là cái sức sáng tạo không nghĩ đó em. Dạ. Đây, một cái bông ớt. Đây, cái đầu dưa leo đơn giản thôi. Em thấy không? Những cái đầu dưa leo nè. Em cắt thế này em sẽ trang trí trên cái vành đĩa. Đó, món ăn của em nó cũng sinh động. Ngộ chứ. Em thấy không? Anh Tùng sẽ dùng cái gấp này mình để vào đây. Rồi món ăn cũng đã hoàn thiện, cách trang trí rồi. Thì giờ em có thể ngắm vuốt nó coi em có hài lòng nó hay không. Thưa quý vị ơi, quá chừng bắt mắt và cái cách chế biến của anh Tùng mang lại tới giờ thì quý vị thấy là hoàn toàn bổ dưỡng và hết sức là ngon, giòn. Vì vậy cho nên những ông chồng ở nhà thỉnh thoảng ở nhà phụ vợ làm những món này để cho gia đình để bữa cơm thật đầm ấm. Bây giờ Hữu Thạch xin hỏi một câu nữa cho dành cho anh đầu bếp Thanh Tùng. Anh Tùng em là ăn chay anh biết rồi đó. Thì em thường thích là ăn cái món rau muống xào tỏi. Nhưng mà cái công đoạn để mà lọc tỏi nó bị chậm so với dầu trên bếp. Thì em có con tay em làm không được. Vậy anh có cái cách nào mà chỉ cho cái mẹo là lọc tỏi cho nó nhanh không? Rồi lọc tỏi cho nó nhanh thì nó có nhiều. Hiện thời thì anh chỉ đơn giản thôi. Trước khi em muốn lọc tỏi thì em ngâm tỏi vào trong nước cho cái vỏ nó bong chóc nó mềm. Thì lúc đó em chỉ cần để lên thớt và đập một phát như thế này là vỏ tỏi sẽ bung ra ngay. Và em bầm nhiều hay ít là do tùy em thôi. Nhưng mà cách là làm nhanh tỏi gì đấy. Chứ mình ngâm vô trong nước có thời lượng không anh? Thì em chỉ ngâm nó giữa cái lá tỏi bên ngoài thôi. Thì nó mềm nó sẽ dễ chóc ra. Còn trong khi nó khô em lột nó rất là lâu. Thành ra là em chỉ để nguyên cái vỏ tỏi mà em đã ngâm với nước rồi đó, nên em đập thì nó sẽ bung ra. Vậy đó hả? Quá nhanh quá nhanh, thành ra là cái cách đó thì anh hay thường sử dụng thì ba em cũng làm rất là dễ. Dạ cái tỏi nó có mặt này lắm. Đến đây thì chương trình đã hết. Thanh Tùng và Hữu Thạch xin chào quý vị khán giả Sổ Tay Nội Trợ, hẹn gặp lại tuần sau. Vâng, và xin mọi ý kiến đóng góp gửi về địa chỉ đang hiển thị trên màn hình. Và đến đây Thanh Tùng và Hữu Thạch xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.